Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trận đoán chiến mong chờ nhất giữa Bản Thể Tông và Đường Môn đã chính thức bắt đầu. Khi trọng tài vừa hô lên, song phương lập tức thay đổi đội hình. Team Tuyết Ma Tông thì cháy phố với đội hình full tấn công do Long Ngạo Thiên đứng đầu. Hai bên là Cạ Cứng, Vương Ngạn Phong và Cố Đồng. Phía sau hậu phương vững chắc Giang Y Tịch và Thần Vũ tạo thành hình tam giác cực chiến. Cuối cùng là Duy Na công chúa ẩn mình sau lưng Long Ngạo Thiên. Về phía chiến đội Đường Môn cũng không vừa, đội này đổi trận hình liên xoành xoạch, từ Tam Thạch và Bối Bối song kiếm hợp bích lao lên như tia chớp, sang Nam Nam dùng ẩn thân chi thuật tăng hình sau lưng từ Tam Thạch. Tiêu Tiêu và Hòa Thái Đầu ém quân phía sau, cùng lúc đó Vương Đông Nhi bay lên không trung, lơ đẹp người yêu đang ngồi xe lăn, nhưng spotlight lúc này lại nằm ở chỗ Hoắc Vũ Hạo. Bàn tay hắn vừa động, một cỗ hồn đạo khí cực lớn xuất hiện ở lôi đài. Nhìn thấy vật này, sắc mặt Từ Thiên Nhiêm và Kính Hồng Trần trở nên khó coi vô cùng. Đây chẳng phải là hồn đạo khí tổng hợp thích ứng mọi địa hình và tham chắc, đang trong quá trình sản xuất hàng loạt để phục vụ cho đại kế hoạch lớn sắp tới sao? Hàng nóng chưa kịp ra mắt đã bị lích ra ngoài. Từ Thiên Nhiên đỏ mắt nhìn Kính Hồng Trần, muốn ông cho hắn một câu trả lời thích đáng. Đường chủ thì toát mồ hôi hột, chối bay chối biến nói Hoắc Vũ Hạo chỉ học ở chỗ ông sưng sưng thôi, không thể nào biết được công nghệ này. Hết cách, ông còn đổ thừa cho Hiên Tử Văn phản bội. Trong khi mọi người đang dần dần với pháo đài di động của Hoắc Vũ Hạo thì Duy Na công chúa như thấy mỏ vàng trước mắt. Nàng nghĩ bụng, vật này mà dùng trên chiến trường thì bá cháy bọ chết, mà Thiên Hồn Đế Quốc của nàng lại là khách hàng VIP của Đường Môn, đúng là cơ hội ngàn năm có một. Ở phía đối diện, sau khi lên đồ cho pháo đài di động đã được độ lại xịn hơn hàng real của Nhật Nguyệt Đế Quốc thì đạn pháo lập tức bắn về phía chiến đội Bản Thể Tông. Long Ngạo Thiên xông pha trước, dùng khí lãng màu trắng càn quét đạn pháo. Nhưng plot twist là những quả pháo này đột nhiên dừng lại trên không trung rồi phát nổ ánh sáng chói mắt, hóa ra là đạn tia chớp tấn công bất ngờ. Team Đường Môn thì nhanh trí quay lưng lại chống lóa, còn chiến đội Bản Thể Tông thì ăn trọn ánh sáng khiến mắt mũi tối sầm lại. Sau đó, Đường Môn lại xông lên màn mưa đạn nhờ có tinh thần gió xét của Hoắc Vũ Hạo. Chỉ thấy từ Tam Thạch và Bối Bối nhắm Long Ngạo Thiên mà tấn công, sang Nam Nam thì vẫn ẩn mình, Tiêu Tiêu hợp lực giam cầm Long Ngạo Thiên bằng tam sinh trấn hồn đỉnh. Hòa Thái Đầu thì tung cả chục loại hồn đạo khí, hỗ trợ Hoắc Vũ Hạo áp chế đối thủ, còn Vương Đông Nhi bay vòng ra phía sau team đối thủ, nhắm Duy Na mà tấn công. Khán giả thì sau khi hết lóa mắt lại nghe thấy tiếng va chạm ầm ầm trên đài, chỉ thấy Bối Bối, từ Tam Thạch và Giang Nam Nam bị đánh cho mỗi người bay về một hướng, còn Long Ngạo Thiên vẫn bình chân như vậy, đúng chất trùng cuối. Lúc này, team Đường Môn hoang mang tột độ vì rõ ràng Long Ngạo Thiên đã bị đạn tia chớp chiếu rồi mà sao vẫn đánh trúng họ nhanh như vậy. Hiện tại, chỉ còn Tiêu Tiêu đối đầu trực diện với Long Ngạo Thiên, dùng tam sinh trấn hồn đỉnh chặn đứng đòn tấn công của hắn. 3 tiếng nổ long trời lở đất vang lên, tam sinh trấn hồn đỉnh phát nổ, tạo ra 3 vòng sóng xung kích đẩy lùi team Bản Thể Tông, nhờ đó mà Tiêu Tiêu có thể câu giờ cho đồng đội. Bên phía Đông Nhi, nàng chủ động tấn công Duy Na nhưng lại bị đối phương đánh cho rơi xuống mặt đất. Cũng may có Hoắc Vũ Hạo ra tay tương trợ kịp thời. Một chiêu này khiến Vũ Hạo nhận ra Duy Na cũng là một cao thủ tinh thần lực. Lúc trước, hẳn là nàng đã hỗ trợ Long Ngạo Thiên né đòn, nhận ra Đường Môn đang bị lép vế về đội hình, từ Tam Thạch boom skill huyền vũ chi vực, giam cầm cả 6 người của Bản Thể Tông. Trước tình thế ấy, một số đội viên Bản Thể Tông đã thức tỉnh võ hồn bản thể lần 2 để Innova lại. Trận chiến càng lúc càng gay cấn, Long Ngạo Thiên quyết định đánh nhanh thắng nhanh, tung ra cuồng thần trảm đánh bay từ Tam Thạch. Thấy vậy, Hòa Thái Đầu boom skill vô địch hộ cháo Kim Tuyết ra, tạo ra một lớp bảo vệ cực châu chặn đứng cuồng thần trảm. Long Ngạo Thiên còn ngơ ngác, chưa kịp hoàn hồn thì đã bị giam cầm bởi trói buộc chi quang cấp 7 do Hòa Thái Đầu bắn ra. Trọng tài Trịnh Chiến lúc này há hốc mồm vì trói buộc chi quang này là hàng hiếm, chỉ có Nhật Nguyệt Đế Quốc mới có. Đến hiện tại thì cục diện trận chiến đã đảo chiều. Vương Đông Nhi và Hoắc Vũ Hạo hợp thể tạo ra một luồng ánh sáng chói lóa tấn công Long Ngạo Thiên đang bị trói. Duy Na bất lực hết lớn kêu cứu Long Ngạo Thiên, nhưng mọi chuyện đã muộn, team Đường Môn đã lật kèo thành công. Không chỉ có Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông Nhi làm màu, từ Tam Thạch cũng gồng gánh với Huyền Vũ Thuẫn phun giáp, chặn đứng Thần Vũ, đồng thời thu hồi Huyền Vũ chi vực vì tốn địa quát. Bối Bối nhân cơ hội hóa rồng tung trưởng Hoàng Kim Long thủ, phá tan tia laser từ bắt Cố Đồng. Sang Nam Nam nhanh như chớp, dùng thuấn gian di động và vô địch kim thân tóm gọn Giang Y Tịch bằng nhu cốt tỏa. Hòa Thái Đầu thì xả skill vào Duy Na, khiến nàng phải bật mốt vô địch vòng bảo hộ. Chỉ trong vài giây ngắn ngủi, team Bản Thể Tông từ ngang kèo đã bị ao chỉnh hoàn toàn. Trước tình thế ấy, Duy Na hoang mang tột độ, chưa hết ngỡ ngàng thì combo hủy diệt của Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông Nhi được tung ra. Linh mâu phiên bản max level bắn ra tia chớp 3 màu, phá tan sàn đấu. Long Ngạo Thiên cố gắng gồng với vũ hồn chân thân nhưng cũng chỉ kéo dài hơi tàn. Ngay khi Hoàng Kim Lộ quét qua Giang Y Tịch thì đồng thời Long Ngạo Thiên cũng bị hóa đá. Lúc này đây, cực đông xí liệt, thiên đế chi chùy giáng xuống, đóng băng Long Ngạo Thiên. Duy Na thấy thế thì gào thét kêu cứu nhưng bị trọng tài ngó lơ. Tuy nhiên, điều kỳ diệu đã xảy ra, thiên đế chi chùy không đánh trúng Long Ngạo Thiên mà đánh chệch sang bên cạnh. Hóa ra, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông Nhi đã nương tay. Lúc này, Trịnh Chiến mới tuyên bố Long Ngạo Thiên bị loại. Việc này đã giáng một đòn mạnh vào tinh thần của team Bản Thể Tông. Vậy là Đường Môn thừa thắng xông lên, đánh bại đối thủ trong vòng vài phút.
Trận đấu kết thúc, Đường Môn hiên ngang tiến vào bán kết. Danh sách tứ cường của mùa giải năm nay cũng được chốt hạ, bao gồm Sử Lai Khắc Học viện, Thiên Long Môn, Thánh Linh Tông và Đường Môn. Đến đây thì cũng hết tập 86 Đấu La Đại Lục 2. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những diễn biến mới nhất các bạn nhé.